Không đúng. Cái nhà máy Phương Hoa quèn này sao lại có nhiều đội bảo vệ đến vậy? Đã liên lạc được với sở cảnh sát Vũ Dương chưa? Liên lạc được rồi. Lẽ nào sở cảnh sát đã để lộ tin tức? Chuyên viên Chân không nói với họ thời gian và địa điểm hành động, chỉ bảo họ tập hợp chờ lệnh. Một khi chúng ta giao chiến với đám vũ trang trong nhà máy, ông ấy sẽ đích thân cử người đến chi viện cho chúng ta ngay lập tức. Tốt. Chuẩn bị chiến đấu. Trưởng Sở Vương. Có. Người của ông đã sẵn sàng chưa? Báo cáo chuyên viên tất cả đã sẵn sàng. Mục tiêu ở đâu, mấy giờ hành động? Có thể cho tôi biết được chưa? Đừng hỏi nữa. Đến lúc đó tự khắc sẽ cho ông biết. Rõ. Không được rời đi. Hành động bất cứ lúc nào. Chuyên viên. Bố tư lệnh có biết chuyện này không? Bây giờ ông thuộc quyền chỉ huy của tôi. Bên phía bố tư lệnh để tôi trao đổi. Cứ bình tĩnh. Ngồi đi. Dân. Đoàn tọa. Phát hiện một toán lính vũ trang đang tiến gần nhà máy Phương Hoa. Có bao nhiêu tên? Ít nhất cũng phải cỡ một đại đội. Phô trương lớn vậy sao? Không đúng. Nếu là quân phản loạn, lén lút vận chuyển quân nhu, cần gì phải đến nhiều người như vậy? Đây hẳn là một vụ vận chuyển lậu quy mô lớn. Không được. Chuyện lớn thế này không thể giấu tư lệnh được nữa. Không có lệnh của tôi không ai được nổ súng. Cậu mau đi gọi điện cho tư lệnh. Rõ. Kịch hay sắp bắt đầu rồi. Bắn. Gan to thật, lại dám nổ súng cho chúng ta trước. Anh em, bắn. Đặc phái viên, xem ra bọn chúng đã mai phục sẵn rồi. Nổ súng cho chúng ta rồi, bắn cho tôi. Thái kịch hay đã bắt đầu rồi. Rút. Không đúng rồi. Chỉ là một đội bảo vệ nhà máy quèn, sao hỏa lực lại mạnh đến thế? Nếu không thì chuyên viên Chân đã chẳng để chúng ta cử nhiều người đến thế này. Thế này đi, cậu đi phát tín hiệu cho chuyên viên Chân, tôi dẫn người xông vào trước, bắt sống tên kế toán trưởng họ Viên, niêm phong toàn bộ sổ sách. Mau đi đi. Đặc phái viên, không thể xông vào như vậy được. Chúng ta nên đợi viện binh của chuyên viên Chân thì hơn. Hay là thế này, bây giờ tôi sẽ đi phát tín hiệu cho chuyên viên Chân ngay. Mau đi đi. Được. Đoàn công tác tỉnh ủy đã vấp phải sự kháng cự của nhà máy Phương Hoa, cần chi viện khẩn cấp. Chuyên viên, bây giờ chúng ta phải làm sao? Đúng vậy. Phải làm sao đây? Nhà máy Phương Hoa có 3 cổng chính. Đoàn công tác từ 3 phía tiến hành bao vây bọn chúng, chừa lại một con đường thoát. Đây chính là điều mà binh pháp Tôn Tử đã nói. Vậy sư tất khuyết. Cuộc đột kích bất ngờ của chúng ta sẽ khiến bọn chúng hoang mang, không hiểu chuyện gì. Bọn chúng có thể sẽ bố trí cho cộng sản rút lui qua con đường này. Cậu dẫn người đi chặn đường bọn chúng. Bắt sống được tên nào thì cứ bắt sống, kẻ nào chống cự bắn bỏ hết. Chuyên viên, bố tư lệnh có biết không? Tại sao không báo cho bố tư lệnh chấp hành mệnh lệnh? Nhưng ông ấy, kể từ bây giờ, đại đội 2 của anh sẽ do chủ nhiệm Lỗ chỉ huy. Rõ. Toàn bộ người của đại đội 2 thuộc quyền điều động của trưởng quan Lỗ. Rõ. Đi đi, bảo đảm hoàn thành nhiệm vụ. Tốt. Đại đội 2 đi theo tôi.
Những người khác đi theo tôi. Mau báo cho bố tư lệnh, nói cho ông ấy biết tình hình ở đây. Nhanh lên. Rõ. Lão bác nói tối nay sẽ giúp anh bắt nội gián trong nhà máy cồn. Nội gián? Cậu ta nói Thiệu Hoa cấu kết với người bên ngoài, đang lén lút vận chuyển cồn đấy. Chuyện này sao cô không nói sớm? Cậu ấy sợ anh không tin, nói là đi nghe ngóng thực hư trước. Hễ có động tĩnh là bảo tôi báo cho anh ngay. Thằng nhóc này không nói thẳng với tôi, lại để cô nói với tôi. Anh mặc kệ nó đi, không phải nó muốn tốt cho anh sao? Huống hồ nó đâu có giống anh. Bị người ta bán đứng rồi mà còn đếm tiền giúp người ta. Anh cứ chờ đấy. Liên quan gì đến tôi? Có chuyện gì vậy? Quảng Tử đã bị một đội quân không rõ danh tính bao vây rồi. Có bao nhiêu người? Hơn 100 người. Có phải Tân Tứ Quân không? Chắc chắn không phải. Lão bác đâu? Lão bác nhất định đã đánh nhau với chúng rồi. Đại hiền tử, lão bác là người giúp tư lệnh bắt nội gián ở nhà máy rượu. Không thể để cậu ta làm to chuyện được. Dì Năm yên tâm đi. Tôi là Bộ Quốc Phương. Tôi là Tiền Khôn, Chủ tịch tỉnh đảng bộ. Chúng tôi nhận được tình báo quan trọng. Nhà máy nhiên liệu cồn Vũ Dương đã trở thành hang ổ của tổ chức ngầm phản loạn. Tỉnh đảng bộ quyết định hành động đột kích. Mong cô thông cảm và phối hợp. Tôi Tiền Khôn đảm bảo chỉ diệt trừ nội gián, không làm tổn hại đến sản xuất và vận hành bình thường của nhà máy Phương Hoa. Tại sao không báo cho tôi biết sớm hơn? Coi tôi như trộm nhà mà đề phòng sao? Không cần anh đích thân đi đâu. Nếu lão bác đã ở đó, tôi sẽ dẫn anh em qua đó. Đúng. Lão bác chỉ nghe lời đại hiền tử thôi. Hay là ngài cứ ở nhà chờ tin tức đi. Cậu Tử. Có. Cậu dẫn đội 1 và đội 2 bảo vệ tốt cho tư lệnh và dinh thự. Tôi dẫn đội 3 đến nhà máy rượu. Rõ. Tỉnh đảng bộ này thật sự đã nắm được điểm yếu gì của Thiệu Hoa rồi. Để tôi nói cho cậu biết, Bí Phương Nô Mô Hang là kế hoạch quân sự tuyệt mật. Vệ tư lệnh và những người của tỉnh đảng bộ trước giờ vốn không hòa hợp, chắc chắn sẽ không nói cho bọn họ biết đâu. Hay là tôi đi thăm dò tình hình trước đã. Ngủ đi. Đại tiểu thư, sao thế, có chuyện gì? Tôi có việc gấp cần báo cáo. Đừng vội, nói rõ ràng ra. Thự trưởng Dương bảo tôi đến liên lạc khẩn cấp với cô. Đến cổng đông nhà máy Phương Hoa đi. Giám đốc, kẻ nào tấn công nhà máy? Chắc là lực lượng vũ trang từ tỉnh lỵ đến. Thế trận rất lớn, nhìn là biết chúng có chuẩn bị từ trước. Tình hình bên ngoài thế nào rồi? Nhà máy có tiếng súng ở 3 phía. Tôi đoán chúng đi từ hướng Tây Nam Bắc, bao vây nhà máy ở cả 3 mặt. Phía đông không có động tĩnh. Tôi có cần tổ chức cho đảng viên rút lui không? Lão Cốc, đảng viên của mỗi chi bộ các ông có phải đều liên lạc đơn tuyến không? Phải. Vậy thì tốt. Thế thì tổ chức của các ông không thể bị lộ hoàn toàn. Đây chắc chắn là kế đả thảo kinh xà của Chân Bằng Cử. Một khi người của các ông rút lui, sẽ làm lộ toàn bộ mục tiêu. Đến lúc đó, tổ chức hoạt động ngầm của quý đảng ở Vũ Dương sẽ rơi vào tê liệt. Lão Viên đi chưa? Ông ấy tự nhốt mình trong phòng cả ngày rồi, đang phân loại xử lý sổ sách. Ông ấy nói thứ không nên đốt thì tuyệt đối không đốt. Một mặt là không để nhà máy bị tổn thất, mặt khác là tuyệt đối không để ông bị liên lụy. Sao còn phải lo cho tôi làm gì? Bảo ông ấy mau đi đi. Bây giờ nhà máy bị bao vây, ông ấy đi đâu được? Chẳng phải nói cổng đông không có động tĩnh sao? Chuyện quân sự cậu không hiểu đâu. Đây gọi là kế dây 3 mặt chừa một mặt. Đứng im. Tôi được tư lệnh bộ phái tới bảo vệ nhà máy. Bây giờ tất cả nghe theo lệnh của tôi. Đúng là tiểu thư họ Bộ. Chúng tôi nghe theo chỉ huy của tiểu thư Bộ. Chúng tôi nghe theo chỉ huy của tiểu thư Bộ. Không được nghe cô ta. Bây giờ các người phải phục tùng chỉ huy của đội công tác tỉnh đảng bộ. Mày còn lằng nhằng nữa, tao bắn nát óc mày mo đồ. Tước súng của chúng nó cho tôi. Rõ. Bắt hết lại cho tôi, đi.
Alo, tôi là Bộ Đức Hiền. Tôi là Thiệu Hoa. Tôi không nói chuyện với cô. Tôi tìm Cốc đại ca. Giờ này là giờ nào rồi mà cô còn? Alo, tôi là Cốc Mai Thôn. Người của tôi đã khống chế cổng đông rồi. Tốt quá rồi. Nói gì thế? Cô ấy nói đã khống chế được cổng đông rồi. Mau sắp xếp người đưa lão Diên rút lui qua cổng đông. Rõ. Đưa lão Diên đi cổng đông. Ở đó có người tiếp ứng. Được. Kế toán viên đi theo tôi. Đi. Đánh thật mạnh cho tôi. Không được để một tên nào lọt vào. Tử Khanh, sao em lại chạy ra đây? Có chuyện gì vậy? Em đừng quan tâm, chỗ này nguy hiểm lắm. Em về trước đi, em đi cùng anh. Nghe lời. Về đi. Về mau. Về đi. Cẩn thận. Giám đốc Thiệu. Giám đốc. Sao rồi kỹ sư Thẩm? Kỹ sư Thẩm, sao rồi giám đốc? Chị không sao chứ? Sao rồi kỹ sư Thẩm? Thế nào rồi? Tử Khanh, em có sao không? Tôi không sao. Anh bị thương rồi. Đây là việc tôi nên làm. Hoa Tử cậu là chủ lực của nhà máy chúng ta. Cậu tuyệt đối không được có chuyện gì đâu. Cậu ngốc à? Được, Sầu Tử, mau đưa cô ấy đến phòng y tế. Kỹ sư Thẩm. Thế nào rồi, không sao chứ? Tôi không sao. Cậu nói xem cậu đến đây làm gì? Tam Nhi, mau đưa giám đốc đến nơi an toàn đi. Rõ. Chú ý an toàn. Ông cẩn thận đấy lão Cốc. Được. Các người mau đi đi. Được. Đi theo tôi. Đặc phái viên, người có thể đưa tới tôi đều đưa tới cả rồi. Chuyên viên chân cuối cùng ông cũng đến rồi. Đội bảo vệ nhà máy này rốt cuộc có bao nhiêu súng vậy? Hỏa lực cũng mạnh quá rồi. Giết chết bao nhiêu đồng chí của chúng ta. Thực lực của bọn họ không thể xem thường được. Ai? Là tôi. Sao thế, anh bị thương à? Tôi không sao. Chuyên viên chân bọn chúng cố tình mở một con đường để cho người trong nhà máy chạy thoát, chuẩn bị phục kích bọn họ. Tên chân bằng cử này cũng quá coi thường Thiệu Hoa rồi. Bây giờ cổng lớn phía đông đã bị nữ tướng đó canh giữ rồi. Nghi phạm chắc chắn đã bị cô ta thả đi rồi. Tôi lập tức dẫn người đi truy đuổi. Khoan đã. Từ đây đi về phía đông là một khu rừng. Nghi phạm rất có khả năng đã trốn vào đó. Chúng ta căn bản không thể bắt được bọn họ. Bọn chúng muốn rời khỏi Vũ Dương trước khi trời sáng thì bắt buộc phải đi qua đó. Người của bọn chúng không nhiều. Đến lúc đó anh dẫn thêm vài người đi, chắc chắn sẽ đuổi kịp bọn chúng. Sao cậu lại quen thuộc địa hình ở đây như vậy? Cậu bớt nói nhảm đi, mau đi. Được.
Lão bác đã xảy ra chuyện gì vậy? Ngừng bắn. Đại hiền tử, chuyện tối hôm nay. Chuyện là thế này. Người của nhà máy Phương Hoa, các người nghe đây. Tôi là Chân Bằng Cử. Các người đã bị đoàn công tác của tỉnh đảng bộ bao vây rồi. Tôi khuyên các người ngừng chống cự, phối hợp điều tra với đoàn công tác. Đây là nơi sản xuất quân nhu trọng yếu, không có lệnh của tư lệnh bộ. Không ai được phép tự tiện vào đây. Bắn cho tôi. Bây giờ không thể tấn công mạnh được. Vậy chẳng phải chúng ta đến đây vô ích sao? Chúng ta đã đạt được tác dụng dung cây dọa khỉ rồi. Con hổ sắp chui vào vòng phục kích của chúng ta rồi. Chuyên viên, tình hình có thay đổi. Vệ sĩ của Bộ Quốc Vương đã khống chế cổng lớn phía đông. Kế hoạch phục kích của chúng ta hoàn toàn thất bại rồi. Cái gì? Tôi nói này lão bác. Lão bác, cậu đúng là đồ hồ đồ. Mau đi gặp tư lệnh đi. Nghe tư lệnh xử trí. Đừng mà. Bây giờ tôi đâu dám đi gặp tư lệnh chứ. Hay là thế này, tôi sẽ làm cấp dưới cho anh. Anh nói xem phải xử trí lũ khốn này thế nào. Tôi nghe theo anh hết. Tôi chỉ cầu xin anh ở trước mặt tư lệnh nói giúp tôi vài lời hay. Cứ nói là lão bác nghe ngóng được tin tức nên mới đến đây thăm dò thực hư. Là tôi dẫn đầu đánh nhau với đám người này. Nếu không phải nhờ tôi thì đám người này đã xông vào nhà máy, phá nát nhà máy rồi. Vậy anh còn lề mề cái gì? Mau cùng với người của tôi bao vây đám người bọn chúng lại, tước vũ khí của chúng. Anh em nghe lệnh đại tiểu thư. Bao vây bọn chúng. Rõ. Chuyên viên Chân, các người bây giờ đã bị bao vây rồi. Tôi ra lệnh cho các người lập tức rút lui 2 dặm. Kẻ nào dám trái lệnh, hậu quả tự gánh chịu. Tao bắn chết nó trước. Thấy chưa? Cô gái đó chính là nữ tướng Kiêu Dũng bên cạnh Bộ Quốc Phương, là nội gián Thiệu Hoa cài vào bên cạnh Bộ Quốc Phương. Hành động thất bại rồi. Lập tức báo cáo tình hình ở đây cho chủ tịch tiền của tỉnh ủy. Rõ. Cậu tử, bao vây chỗ này cho tao. Một con chuột cũng không cho thoát. Rõ. Bao vây hết đám người này lại cho tao. Đại hiền tử, đừng quên nói tốt vài lời với tư lệnh. Biết rồi. Cảnh giới. Tư lệnh, chúng tôi đã khống chế được cục diện. Xin chỉ thị, bảo chúng tước vũ khí đầu hàng. Nếu không thì giết hết. Rõ. Đại hiền tử nói chưa? Nói rồi. Cảm ơn. Chuyên viên Chân, Bộ tư lệnh nói rồi. Bảo người của các người tước vũ khí đầu hàng. Không thì tiêu diệt toàn bộ. Ông tự xem mà lo liệu. Không thể đối đầu trực diện được nữa. Chúng ta không phải là đối thủ của họ. Dừng lại. Để tôi đi nói chuyện với chúng. Đừng nổ súng. Đừng nổ súng. Hiểu lầm thôi. Hoàn toàn là hiểu lầm. Hiểu lầm. Hiểu lầm. Tước vũ khí của chúng đi. Không vấn đề. Anh em, đi thôi. Rõ. Đại đội trưởng Bộ, thật sự là hiểu lầm mà. Chúng tôi chỉ phối hợp với tỉnh ủy tổ chức một cuộc điều tra. Chúng tôi nhận được tình báo chính xác. Bên trong nhà máy Phương Hoa có người lén vận chuyển vật tư quân dụng để viện trợ cho quân phản loạn. Đây là hành vi phạm tội vô cùng nghiêm trọng. Mong đại đội trưởng Bộ hỗ trợ chúng tôi điều tra. Báo cáo đại tiểu thư, toàn bộ đã được giải quyết. Tổng cộng 94 người là lực lượng vũ trang không rõ thân phận đã bị chúng ta bắt giữ toàn bộ. Qua thẩm vấn tạm thời,
Chỉ có một bộ phận nhỏ không rõ tung tích. Tiểu đội trưởng Trần, chạy đi. Mau chạy, mau chạy đi. Đuổi theo. Ông ơi, có người đang đuổi giết tôi. Làm ơn cho tôi đi nhờ một đoạn được không? Tôi có thể trả tiền cho các ông. Lên xe đi. Được, cảm ơn. Dẫn đi. Không được nhúc nhích. Ngồi xuống cho tao. Tư lệnh, sao có ít người vậy? Những người còn lại đang bị giam ở phòng bên cạnh. Trong hai tên này, tên nào là chuyên viên ngưu? Là hắn đó. Tôi còn đang thắc mắc ai mà to gan thế. Chuyên viên ngưu. Nghe oai quá nhỉ. Chói nó lại cho tao. Đừng nhúc nhích. Thả tôi ra. Tôi là đặc phái viên của tỉnh đảng bộ. Mày bắt tao thì phải nghĩ đến hậu quả của mày. Hắn đang dọa hai đứa mày nếm hậu quả đấy. Đứng im. Tao nói cho mày biết, bắn chết mày rồi tao sẽ đến tìm cái thằng họ Tiền ở tỉnh đảng bộ của chúng mày. Hậu quả. Lão bác đâu? Lúc em đến, lão bác đang giao chiến với bọn chúng, cho nên đám người đó không tấn công vào trong nhà máy được. Tại sao lại giấu tao tự ý hành động? Chỉ riêng điểm này tao đã có thể bắn chết mày rồi. Đại ca, em thật sự là nhận được mật báo nói rằng tên họ Thiệu nội ứng ngoại hợp, lén lút vận chuyển quân nhu từ nhà máy nhiên liệu cồn ra ngoài. Em sợ anh biết rồi sẽ nói cho đại hiền tử. Đại hiền tử lại nói cho tên họ Thiệu biết. Tức là mày đến cả. Ta cũng không tin nữa phải không? Này thằng nhóc, mày có lương tâm không vậy? Vừa nãy đại hiền tử còn nói tốt cho mày đấy. Cái này không đại ca, em không trách đại hiền tử. Đại hiền tử bây giờ bị tên họ Thiệu. Không phải. Phải trách là trách cái tên họ Chân này. Là hắn đã giấu chúng ta, dẫn đám người đó đến tấn công nhà máy. Em làm gì muốn bảo vệ nhà máy của tư lệnh. Nếu không phải em ngăn cản kịp thời thì đám người này đã phá nát nhà máy rồi. Đại ca, lúc này anh em chúng ta phải một lòng mới được. Được rồi, đừng nói nhảm nữa. Vậy mày còn không mau tập hợp đám người này lại? Mày còn đứng ngay ra đó làm gì? Mau đi đi. Rõ. Một lũ vô dụng hèn nhát, còn ra vẻ đến đây để kiểm tra sổ sách. Lũ thư ký quèn mà cũng dám chĩa vào họng súng của lão tử. Chọc giận tao bắn chết hết chúng mày. Tư lệnh, bố tư lệnh, điện khẩn của tổng tư lệnh chiến khu 1 vệ tướng quân. Gửi tư lệnh chiến khu Vũ Dương bố Quốc Phương tướng quân lập tức dừng ngay việc xung đột vũ trang với đoàn công tác của tỉnh đảng bộ. Việc điều tra nhà máy Phương Hoa lần này liên quan đến vụ án thông đồng với Tân Tứ quân tình tiết phức tạp. Bản thân tôi dự định cử chuyên viên đến điều tra làm rõ sự thật. Mong bố huynh nể mặt vệ mổ này. Kính báo. Tư lệnh, vệ tướng quân đã đích thân gửi điện đến rồi. Hay là chúng ta cứ thả người ra trước đi ạ? Tôi nể mặt vệ tư lệnh. Cậu mau bảo cái tên chuyên viên chó má gì đó cút khỏi đây cho tôi.
Sau này không có lệnh của tôi, không một ai được phép bước chân vào nhà máy cồn nửa bước, kể cả cậu. Tư lệnh, điện khẩn của Thứ trưởng Chương bên Cục Quân Nhu gửi cho ngài ạ. Chẳng phải chỉ bắt có mấy người thôi sao? Sao mà lắm điện báo thế? Có chuyện gì nói đi. Ông ấy muốn chúng ta phối hợp với anh để điều tra việc nhà máy Phương Hoa ngầm tài trợ cho địch. Vớ vẩn. Nhà máy cồn làm việc ngày đêm không nghỉ, sao lại thành tài trợ cho địch được chứ? Đây chẳng phải là bịa đặt vu khống hay sao? Tư lệnh, không có lửa làm sao có khói. Bên tỉnh đảng bộ làm dùm beng như thế, tôi thấy không thể xem nhẹ được đâu à. Hai bức điện báo. Chuyên viên. Vệ tướng quân đã đặc biệt gửi điện cho tiền chủ tịch, nói rằng không được đụng đến Thiệu Hoa, nhất là trước khi có được bằng chứng thông đồng phản quốc rõ ràng của hắn. Các người xem, chuyện này thành ra dở dở ương ương rồi. Đến cả vệ trưởng quan cũng coi Thiệu Hoa như của quý. Vậy mà các người lại chẳng biết gì cả, còn lôi cả tôi vào. Chẳng phải là chúng tôi đã tin anh hay sao mới hành động sao? Đã biết vệ trưởng quan đối với cái tên họ Thiệu đó cưng như trứng mỏng, vậy các người còn đi chọc giận hắn làm gì? Tư lệnh bộ đại giá Quan Lâm. Lại đây, lại đây. Mời ngồi, mời ngồi. Có việc gì thế? Ngươi không định cho ta một lời giải thích hợp lý sao? Nếu không ta sẽ không để yên đâu. Đoàn công tác đã nắm được bằng chứng nhà máy cồn nhiên liệu cung cấp quân phí và quân nhu cho quân phản loạn. Đã cử đoàn công tác đến kiểm tra sổ sách, nhưng lực lượng vũ trang bất hợp pháp ở Quảng Lợi đã nổ súng trước vào đoàn công tác. Nhà máy Phương Hoa là nhà máy quân nhu, gặp phải một nhóm người không rõ danh tính tấn công vũ trang. Nổ súng là thuộc về tự vệ. Đoàn công tác đa số là nhân viên văn chức, đến để kiểm tra sổ sách, chứ không phải đến để đánh nhau. Kiểm tra sổ sách à? Kiểm tra sổ sách mà cũng mang theo súng ống. Bộ tướng quân, tôi đang thực hiện mệnh lệnh của tỉnh ủy, áp dụng biện pháp quyết đoán đối với nhà máy Phương Hoa. Ngược lại là ngài phải giải thích với tỉnh ủy, với bộ chỉ huy đại chiến khu, và giải thích rõ ràng với Trùng Khánh về vấn đề nhà máy Phương Hoa tài trợ cho quân phản loạn. Ta không cần phải giải thích nhiều với ngươi như vậy. Ta chỉ nói với ngươi một điều. Lão tử đây dùng nửa đời tâm huyết để gây dựng nhà máy Phương Hoa này, ta mà cung cấp quân nhu cho quân phản loạn à? Đầu óc ngươi bị uống nước rồi phải không? Ngươi, tư lệnh, chúng tôi cũng là gì muốn bảo vệ tài sản riêng của ngài, không bị lũ chuột béo trong nhà khoét rỗng. Xin ngài hãy kiểm tra nhân viên trong nhà máy, xem có ai bỏ trốn không. Nếu có, thì chắc chắn là nội gián. Chúng tôi đã bắt được người của công ty thương mại Trung Nam, giám đốc họ Châu. Hắn đã khai ra chuyện cùng với nhà máy của các anh, liên lạc đơn tuyến với tổng kế toán họ Viên, chu cấp một lượng lớn tài chính cho quân phản loạn mới thành lập. Một lượng tiền lớn biến động bất thường như vậy, với tư cách là giám đốc, Thiệu Hoa không thể không biết. Phương Hoa Quảng chính là thông đồng với phản quân, là sào huyệt bí mật của tổ chức bí mật. Theo lời của anh thì tôi là kẻ cầm đầu của sào huyệt đó sao? Báo cáo. Vào đi. Tư lệnh, người của chúng ta ở Triệu Gia Bảo bắt được hai kẻ đang bỏ trốn. Một người là tổng kế toán, một người là đội trưởng đội bốc vác. Cậu đi đi. Tư lệnh, ngài nói xem, nếu họ không làm chuyện khuất tất thì họ chạy làm gì chứ? Phải đó. Vậy thì thế này, đưa về đây tôi đích thân thẩm vấn. Vâng. Bộ tư lệnh. Tư lệnh, chuyện này thật sự rất nghiêm trọng. Nếu không có chứng cứ xác thực, tỉnh ủy sẽ không hành động lớn như vậy đâu.
đã biết tình hình nghiêm trọng như vậy, tại sao không báo cho tôi một tiếng? Chuyên viên Chân, anh có ý đồ gì? Tư lệnh, tôi có ý tốt thôi. Sợ ngài khó xử ở giữa cái vai ác này, cứ để tôi đóng. Chúng ta có thể cùng đi thẩm vấn tên phạm nhân đó. Đi thôi. Là giám đốc Thiệu sắp xếp cho ngươi bỏ trốn phải không, Thiệu Hoa? Hắn là một tên khốn nạn, một kẻ lừa đảo. Kẻ lừa đảo? Vậy thì thế này, hắn nói gã đó là kẻ lừa đảo. Cậu gọi Thiệu Hoa đến đây. Vâng. Khoan đã, Thiệu Hoa là nghi phạm chính, phải thẩm vấn riêng. Anh thẩm vấn hay tôi thẩm vấn? Đương nhiên là tư lệnh ngài thẩm vấn rồi. Bố tướng quân, bây giờ đang là lúc thẩm vấn phạm nhân, anh lại gọi giám đốc Thiệu đến đây, không thích hợp lắm đâu. Mày bây giờ là tù binh. Bớt nói lại. Vâng. Em gái, em xem kế toán viên là người thật thà chất phác như vậy, anh ta sao có thể là cộng sản được, chứ phải không? Tôi có chết cũng không tin. Đúng thế, lão Viên đâu có nói anh ta là cộng sản. Anh ta chỉ nói có kẻ là đồ lừa đảo khốn kiếp, cứ như có thù sâu oán nặng với người đó vậy. Tôi hiểu rồi. Kế toán viên chắc là bất mãn với đãi ngộ mà giám đốc Thiệu dành cho anh ta. Tôi đã nói rồi mà giám đốc, anh không thể vì tiết kiệm tiền cho bố Quốc Phương mà làm mất lòng tất cả mọi người. Xem này, lát nữa anh cũng tăng lương cho tôi đi, nếu không tôi cũng sẽ chửi anh đấy. Muốn bịa chuyện thì nghĩ cho kỹ rồi hẳn bịa, đừng có giả ngay trước mặt tôi. Còn nữa, đừng có luôn miệng gọi bố Quốc Phương, bố Quốc Phương. Tên của bố tư lệnh là để cho anh gọi bừa ở đây sao? Đúng, đại tiểu thư nói rất đúng. Vậy cô nói xem phải nói thế nào? Giám đốc Thiệu của các người không phải tài giỏi lắm sao? Cứ để anh ta tự bịa đi. Em gái à, tình cảm anh em mình thân thiết mà. Hắn chỉ là một ông chủ chỉ biết nổi nóng thôi. Cốc đại ca vậy, em nể mặt anh, giúp các người một phen. Các người cứ bám vào lời kế toán viên nói là có kẻ lừa tiền hại người đó, rồi cứ thế bịa tiếp. Tôi thấy bọn người trên tỉnh hình như cũng không biết nhiều. Giám đốc, ông nói một câu đi chứ. Chị em nhà họ Nhân cũng không phải người ngoài đúng không? Ông cứ nói đi, rốt cuộc đã gài bẫy kế toán viên thế nào? Vậy thì nói thế này đi. Tư lệnh, tôi đã đưa giám đốc Thiệu đến rồi. Các vị lãnh đạo đều ở đây cả. Tư lệnh tìm tôi, hỏi ông vài chuyện. Nói đi. Người này ông có biết không? Tôi đương nhiên là biết rồi, có gì mà không biết chứ. Đây là kế toán trưởng của tôi mà. Sao thế này? Nửa đêm chạy đến Triệu ra, bảo bị người ta bắt về. Tôi kháng nghị, thiên hạ làm gì có kiểu thẩm vấn phạm nhân như vậy. Bộ tư lệnh, ông cứ nói thẳng với anh ta là xong mà. Tôi cũng nghĩ vậy mà. Sao tôi thẩm vấn vụ án mà cứ có người la lối vậy? Cậu tử, lôi ra ngoài cho tôi. Vâng. Từ từ, tư lệnh đừng nóng giận. Đều là người một nhà cả mà. Hôm nay chúng tôi chỉ ngồi nghe với tư cách thính giả thôi. Thiệu Hoa, cậu cứ trả lời thành thật câu hỏi của tư lệnh đi. Tư lệnh còn hiểu rõ về nhà máy cồn Phương Hoa hơn cả tôi. Chắc là các vị quan lớn muốn nghe đúng không? Vậy tôi sẽ nói cho các vị nghe. Lão Viên là công thần của công ty nhà họ Thiệu chúng tôi, là người có công lớn trong việc xây dựng nhà máy nhiên liệu cồn Phương Hoa. Trong thời gian ngắn như vậy, huy động được nhiều tiền thế, xây dựng nên nhà máy cồn lớn nhất Trung Quốc. Chỉ dựa vào chút vốn ban đầu của tôi và tư lệnh thì hoàn toàn không đủ. Hơn nữa, việc sản xuất nguyên liệu cồn cần phải tích trữ một lượng lớn lương thực theo mùa, chiếm dụng vốn lưu động tương đối lớn. Thế là tôi đã vận động các nhân viên lâu năm của công ty, bảo họ đi gây quỹ hùn vốn. Lão Viên đã tìm đến người thân bạn bè của ông ta, góp được một khoản tiền lớn. Nói như vậy thì ông ta cũng được xem như là công ty chúng ta, một cổ đông không lớn cũng không nhỏ. Nhưng không lâu trước đây, ông ta đột nhiên chạy đến nói với tôi rằng khoản tiền ông ta gom được đó thật ra là tiền vay nặng lãi ở bên ngoài, bây giờ bị người ta giáo diết đòi nợ.
chạy đến đòi tôi trả lại tiền cho ông ta cả vốn lẫn cổ tức. Tôi đã nói với lão Diên, tôi nói bây giờ thiết bị trong xưởng đang được cải tạo, còn đang tích trữ lương thực, đang là lúc cần dùng tiền. Muốn lấy tiền thì cuối năm hãy nói. Lão Diên à, lời hay ý đẹp tôi đã nói với ông cả một rổ rồi, ông nên hiểu chứ. Lúc đó có một quả lựu đạn đang bốc khói, đột nhiên bay tới, rơi ngay dưới chân Thiệu Hoa. Ngay vào lúc ngàn cân treo sợi tóc đó, tôi đột nhiên lao tới đẩy ngã Thiệu Hoa. Sau đó quả lựu đạn đó phát nổ. Trước mắt tôi tối sầm lại, rồi không còn biết gì nữa. Thế là cậu ta bình an vô sự, còn anh thì bị thương. Rất đáng giá. Xưởng Phương Hoa có thể đảm nhận sản xuất quân nhu được không? Là hoàn toàn trông cậy vào cậu ta. Nếu không có chúng ta tranh đấu với cấp trên, chỉ dựa vào một mình Thiệu Hoa, thì làm sao lấy được đơn hàng quân nhu lớn như vậy? Cũng phải. Thật ra giám đốc Thiệu rất vĩ đại. Tôi rất khâm phục anh ấy. Không chỉ việc sản xuất quân nhu của cả xưởng phải dựa vào anh ấy. Tôi còn nghe nói gần đây anh ấy đang bí mật nghiên cứu một loại công thức mới nào đó, có thể khiến ô tô không bị chết máy, khiến xe tăng chạy cực nhanh. Thế là sao tôi lại nói ra chuyện này chứ? Giám đốc Thiệu không cho tôi nói. Anh nói xem, anh ấy cũng thật là. Sao chuyện này mà ngay cả anh cũng giấu? Anh không quản ngại vạn dặm đến Trung Quốc giúp chúng tôi. Anh ấy làm vậy đúng là có chút không ổn. Cô đừng quá sùng bái anh ta. Cô Thẩm, anh ta không lợi hại như cô nói đâu. Frank, không phải tôi coi thường anh. Không có anh nhà máy Phương Hoa vẫn hoạt động. Chỉ duy nhất không có anh ấy là không được. Phải rồi, những chuyện hôm nay tôi nói với anh tuyệt đối đừng nói với người khác nhé. Nếu không giám đốc Thiệu sẽ đuổi việc tôi mất. Cái nơi mang vợ này, để xem còn ai dám bắt nạt cô nữa không. Tôi yêu cầu kiểm tra sổ sách. Anh tuổi gì? Đại diện quân đội còn đang đứng ở bên cạnh kia kìa. Sổ sách là thứ anh nói, cha là cha được sao? Khoan đã. Tư lệnh, chuyện này tôi hoàn toàn ủng hộ. Tôi ủng hộ việc kiểm tra sổ sách. Nếu kế toán viên đã hiểu lầm tôi đến thế, làm như thể tôi đã tham ô. Bao nhiêu tiền của nhà máy cồn chúng ta vậy? Vậy hôm nay chúng ta hãy kiểm tra sổ sách cho rõ ràng, trả lại sự trong sạch cho tôi, phải không? Trung tá Sài. Trung tá Sài, cái này cứ coi như là tôi với tư cách giám đốc nhà máy cồn phát một chút trợ cấp sinh hoạt cho công nhân của tôi. Sau này tháng nào cũng có. Nếu ngài vẫn còn lo lắng, thế này đi. Các vị là đại diện của bên quân đội. Chỉ cần bên quân đội các vị không gật đầu, thì ai dám đến nhà máy cồn kiểm tra sổ sách tổng? Chuyện nội bộ của quý nhà máy, phía quân đội không can thiệp. Trách nhiệm của tôi là đảm bảo chất lượng và số lượng, cung cấp nhiên liệu cồn đúng thời hạn. Nhưng tôi xin nhắc nhở các vị, hàng cung cấp cho quân đội là do Cục Quân nhu trực tiếp kiểm soát, có chế độ bảo mật nghiêm ngặt. Không phải ai muốn điều tra là có thể điều tra. Đừng tưởng các người là quan lớn ở địa phương và của tỉnh đảng bộ. Tôi không thể tin tưởng một ai. Chuyên viên Chân có nghe thấy không? Tôi đều phải nghe theo đại diện quân đội. Vậy nên tôi khuyên chuyên viên Chân đừng có vươn tay quá dài. Dựa theo chỉ thị của tỉnh đảng bộ, xét thấy lực lượng vũ trang tư nhân của nhà máy cồn nhiên liệu nhiều lần quấy nhiễu quan chức chính phủ, phải lập tức bị giải tán. Vấn đề an ninh giao cho chuyên viên Chân giám sát, do Sở Cảnh sát Vũ Dương chịu trách nhiệm cụ thể. Nói bậy. Nhà máy của tôi mà lại để người khác giám sát à? Nếu các người đã nói như vậy, nhân tiện có đại diện quân đội ở đây, vậy thì tôi sẽ tuyên bố một việc. Tôi tuyên bố bổ nhiệm Bộ Đức Hiền làm Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng giám sự của nhà máy cồn Phương Hoa. Đội bảo vệ cũ của nhà máy cồn nhiên liệu giải tán, do đội vệ binh của Bộ Tư lệnh Cảnh bị thay thế tiếp quản các vấn đề an ninh. Thiếu tá Sài thấy sao? Có ý kiến gì không? Không có ý kiến. Nếu tư lệnh đã chính thức bổ nhiệm, vậy tôi xin nhận nhiệm vụ trong lúc nguy nan. Với tư cách là tổng giám sự, tôi yêu cầu kế toán viên ở lại nhà máy,
để phối hợp điều tra với tôi. Các người đang bao che cho nghi phạm. Tôi sẽ báo cáo việc này lên tỉnh đảng bộ, thậm chí là trung ương đảng bộ. Cậu tử, lôi nó ra ngoài bắn. Báo cáo. Điện khẩn của chủ tịch vệ. Đọc. Ngoại trừ nghi phạm bỏ trốn bị áp giải về tỉnh thành để thẩm vấn, những người còn lại trong nhà máy không được bắt bừa. Phải đảm bảo sản xuất an toàn vật tư quốc phòng. Tất cả đã nghe thấy rồi chứ? Thế là 2 tiếng đồng hồ tôi thẩm vấn công cốc à? Ông nói xem chung tá xài. Chuyên viên chân cũng thật dụng công quá nhỉ. Nếu đã là ý của tư lệnh vệ, người tôi cho các người mang đi. Nhưng tôi nói thẳng cho mà biết, nếu sau này còn kẻ nào dám can thiệp vào chuyện của xưởng cồn nhiên liệu, tôi sẽ vặn cái đầu chó của hắn xuống.